Xin chào toàn thể các anh em trong ngành nông chín. Mình là Lan đến từ công ty cổ phần thương mại xuất nhập khẩu Kinh Mắc Việt Nam, một trong những đơn vị phân phối máy sản xuất cửa nhôm cửa nhựa lớn nhất trên thị trường hiện nay. Ngày hôm nay thì mình rất vui khi được đứng tại đây trong chuỗi video giới thiệu các sản phẩm máy sản xuất cửa nhôm cửa nhựa của công ty. Hôm nay thì mình xin giới thiệu tổng quan chi tiết cho quý vị và các bạn tìm hiểu về một dòng máy cắt hai đầu 09S mang thương hiệu Sinon. Thì sau đây thì mình xin được đi giới thiệu tổng quan các chi tiết của máy cho các anh em cùng tìm hiểu. Cái dòng máy cắt 09S phiên bản đạt đến nhất năm 2019 này thì sẽ cắt được 3 góc cắt, đó chính là góc 135 độ, góc 45 độ và góc 90 độ. Cái ưu điểm của cái dòng máy này là nó cắt được góc 135 độ ngửa ra thì nó cái ưu điểm của góc cắt 135 độ ngửa ra này là khi mà chúng ta có thể cắt được cái đoạn thanh nhôm ngắn nhất. Khi chúng ta kéo sát hai đầu máy này, chúng ta có thể cắt được cái đoạn phôi nhôm ngắn nhất. Và là trong cái trường hợp mà khi chúng ta cắt thì các DC sẽ tự động trượt xuống theo cái hệ thống máy trượt này luôn, đảm bảo ở cái trường hợp là sẽ không bị là bắn DC hoặc là kẹt DC vào trong lưỡi cắt. Ở cái máy con 09S thì nó có một ưu điểm nữa là nó sử dụng lưỡi là lưỡi 455, lưỡi cắt Wagen. Motor là motor 2,2 kW, motor vuông. Cả hai khung bệ máy thì đều được thiết kế là các phối thép nguyên khối, được tôi luyện chống cong vênh. Ở hai đầu máy thì sẽ tích hợp 3 piston kẹp phôi, một piston kẹp phôi ở đầu máy số 1 và 2 piston kẹp phôi ở đầu máy số 2 thì sẽ giúp kẹp cái phông nhôm chắc chắn hơn, đảm bảo cái kích thước cũng như là đảm bảo độ chính xác. Ở cái đầu máy số 2 này thì cũng có tích hợp thêm cái giá đỡ giá đỡ cái phông nhôm, tích hợp thêm là hai cái giá đỡ phụ ở phía đằng sau. Hệ thống dây dẫn điện, toàn bộ hệ thống dây của máy sẽ là ray phi 42, ray đặc biệt khối. Ở đây chúng tôi cũng có tích hợp thêm hệ thống thước đo cho các anh em. Cái dòng máy 09S này nó có thêm một cải tiến mới nữa, đó là so với các dòng máy trước đây thì dòng máy này cũng có tích hợp thêm hệ thống chốt hạn hơi, được tích hợp ngay trên bảng điều khiển. Cái hệ thống chuyển góc thì được thiết kế hoàn toàn chuyển góc bằng piston đặt ở phía sau của đầu máy. Đây, các bạn có thể xem cái piston chuyển góc của cái máy 09S này rất là to, đảm bảo cái độ rất là to và chắc chắn, đảm bảo độ chính xác khi mà chúng ta chuyển góc. Ở cái hệ thống đẩy lưỡi thì sẽ bao gồm là hai piston dầu, một piston dầu và một piston khí được đặt ngay trên đầu máy. Cái này, cái dòng máy 09S này thì chúng tôi thiết kế là cái hai cái piston này nó nằm trên đầu máy thì nó sẽ gọn hơn so với các dòng máy cũ là nó đặt ở ngay phía đằng sau, thì nó sẽ ví dụ như các anh em nào mà nhà xưởng chật hẹp thì rất là tiện. Cái piston dầu thì ở đây chúng tôi tích hợp thêm cái piston dầu là giúp quá trình đẩy lưỡi ra được êm hơn, hỗ trợ piston khí là giúp quá trình đẩy lưỡi được êm hơn và đảm bảo được chính xác hơn. Sau đây thì chúng ta cùng đi tham quan cái hệ thống tủ điện của chúng tôi. Ở tủ điện của chúng tôi thì cái dòng máy 09S này chúng tôi cũng chia làm hai ngăn. Ngăn trên sẽ là hệ thống điện và ngăn bên dưới thì chúng tôi sẽ là hệ thống hơi. Cái hệ thống điện này thì chúng tôi sẽ tích hợp là một chống đảo pha, một áp tổng, một cầu chì, hai khởi động từ và cái rơ le nhiệt ở đây. Thì toàn bộ hệ thống điện ở cái dòng máy 09S mang thương hiệu Sinon này thì sẽ sử dụng các linh kiện chi tiết điện thuộc dòng Chin, một trong những dòng được ưa chuộng nhất trên cái thị trường hiện nay. Toàn bộ dây dẫn của chúng tôi thì sẽ đi là loại đồng 100% và được bọc bảo vệ rất là cẩn thận, đảm bảo cái độ an toàn cho các anh em trong quá trình sử dụng. Ở bên dưới đây sẽ là hệ thống dây hơi. Tôi đã đi giới thiệu cho tất cả các anh em tổng quan chi tiết của dòng máy 09S mang thương hiệu Sinon. Thì
Anh em có điều gì thắc mắc thì có thể liên hệ trực tiếp với chúng tôi trên số điện thoại ở phía dưới màn hình, hoặc có thể đến các kho đặt tại các chi nhánh Bắc Trung Nam của chúng tôi để tham khảo và test máy trực tiếp. Xin cảm ơn các anh em đã theo dõi video.